Hello everyone, welcome back to English with Lina. So we have a guest with us today. Is Mr. Zhang. Can you introduce yourself, please? Hello everyone, I'm Zhang and welcome to English with Lina channel. Okay, so today this video is gonna be in Vietnamese. So if you want to read the English subtitles, please wait for a couple of days. All right. So Mr. Zhang is my student, Yeah. and he has successfully got a very amazing IELTS score, which is 7.0 in overall. So today we're gonna get some experience from him. All right. Ok, rồi bây giờ mình sẽ nói chuyện bằng tiếng Việt ha. Yeah. Rồi, giờ thì cô muốn, dĩ nhiên là cô với Giang thì quá là quen nhau rồi. Và giờ cô muốn em giới thiệu một chút để cho mọi người có thể biết nhiều hơn về em. Chào mọi người ha, mình tên là Giang. Thì mình vừa tốt nghiệp trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh với chuyên ngành là công nghệ kỹ thuật điện điện tử. Thì sau khi tốt nghiệp mình thì cũng có đi làm một thời gian, nhưng mà mình lại có một cái mục tiêu mới và chuẩn bị sẽ nhờ cô Lina giúp đỡ một phần mà mình sắp đạt được phần đầu của cái mục tiêu của mình. Ok, rồi nghe rất là bí mật đúng không? Và dần dần cái bí mật đấy sẽ được bật mí ở trong video này thôi. Ok, em có thể chia sẻ một chút về cơ duyên mà em biết đến English with Lina được không? Thực sự là mình cũng có một cái mục tiêu ban đầu là mình muốn tìm cho mình một cái gọi là một trung tâm ha, trung tâm để mình có thể trau dồi cái vốn tiếng Anh của mình. Thì sau một thời gian tìm kiếm thì mình cũng có trải nghiệm ở một số trung tâm, nhưng mà sau rồi thì nhờ cũng như là cháu của mình thì là học sinh trước của Colina, thì mình cũng nhận được một số cái feedback rất là ok, thì mình cũng thử gặp với Colina và mình thực sự là có rất nhiều bất ngờ. Ok, rồi lại tiếp tục bí mật nữa. Có gì những bất ngờ đấy là gì thì phần tiếp theo cô hy vọng là Giang sẽ chia sẻ nhiều hơn nữa. Ok, rồi tiếng Anh nhìn chung đã đóng góp một phần như thế nào đối với em trong công việc này, lẫn học tập, lẫn cái ước mơ sắp tới này của em? Thì thực sự thì mình ai cũng biết là tiếng Anh nó rất là quan trọng đối với đời sống của mỗi người. Thì riêng với mình thì trong cái chuyên ngành kỹ thuật điện của mình ha mọi người, thì mình cần tiếng Anh để mình có thể đọc được một số cái tài liệu nè, cũng như là sử dụng những cái phần mềm. Mọi người biết đó, thì phần mềm tất cả đều ở tiếng Anh, nó không có phần mềm nào là tiếng Việt hết mọi người, cho nên là mình cần tiếng Anh để sử dụng phần mềm nè, cần tiếng Anh để đọc những cái tài liệu, và nhờ đó mình có thể làm cho mình riêng những cái nghiên cứu về khoa học, cũng như là về đồ án tốt nghiệp, cũng như là những cái mục tiêu sắp tới của mình, tất cả đều cần tiếng Anh nên Ok, rồi. Vậy phần tiếp theo thì cô muốn hỏi kỹ hơn về cái quá trình em đã luyện thi IELTS với cô này. Chủ yếu là để chia sẻ cho mọi người biết, chứ còn cô cũng đồng hành cùng em 100% trong quá trình đấy, nên là dĩ nhiên là cô cũng biết, nhưng mà có thể là mọi người sẽ muốn nghe từ em, từ phía học sinh nhiều hơn. Vậy thì điều gì khiến cho em bất ngờ nhất khi mà em đến với English with Lina? Thì thông thường á mọi người, thông thường á thì em thấy là khi mà mình học ở cái trung tâm khác thì nó sẽ theo một cái môi trường nó khá là truyền thống. Thì ở trên giáo viên dạy, thì ở dưới mình cứ học, mình ghi chép và về nhà mình sẽ làm bài tập thôi. Nó là một cái cách học nó truyền thống từ một cái thời gian rất là lâu rồi. Nhưng mà khi đến với English with Lina, gặp cô Lina ở đây, thì cái tư duy đó của mình nó thay đổi hoàn toàn luôn. Thì không không mới đầu vào gặp cô thì cũng không nghĩ là mình sẽ gặp được giống như là một người bạn. Thì mình vừa có thể trau dồi cái vốn tiếng Anh của mình, thì mình vừa có thể chia sẻ những cái vấn đề, những cái mối quan tâm, những cái chủ đề yêu thích của mình trong cuộc sống, về về hội họa mọi người, về phim ảnh, hoặc là những cái sở thích khác, mình đều có thể chia sẻ hết ở trong lớp. Và cũng nhờ những cái chia sẻ, những cái thói quen đó, mà cái khả năng speaking của mình trong nhiều chủ đề nó cũng có tăng lên một cách rõ rệt. Thì đó là cái mà mình cảm thấy bất ngờ nhất khi mà gặp cô, cũng như là được học với cô thời gian. Ok, cô cảm ơn Giang rất là nhiều. Vậy thì với cái kiểu học khi mà em cảm thấy cô là một người bạn đang đồng hành cùng với em, thì em thấy những cái đấy có lợi cho em như thế nào? Thì cái lợi nhất đối với em là về cái tinh thần học cái đã. Khi mà mình học tiếng Anh thì đa số mọi người biết là nếu mình học theo kiểu truyền thống á, thì mình cứ học ở trên lớp, giờ mình làm bài tập thì nó rất là nhàm chán, và đôi khi cũng mất đi cái động lực. Khi mà mình cứ học làm bài tập, học làm bài tập, thì nó sẽ gây ra
nó rất là nản mọi người. Chắc mọi người ở đây ai cũng hiểu được cái cảm giác đó, nhưng mà khi mà mình có một người bạn thì mình có động lực để mình lên lớp hơn, mình vui vẻ hơn, mình chia sẻ với người bạn đó của mình những cái vấn đề ngày hôm nay mình gặp phải, cũng như là khi mà mình chia sẻ được nhiều chủ đề mới như vậy thì nó rất là có lợi trong cái bài thi IELTS, vì IELTS nó bao hàm rất là nhiều cái chủ đề từ xã hội, khoa học, kỹ thuật cho đến nghệ thuật, nên là nó giúp rất là nhiều trong cái phần thi speaking. Ok, cô cảm ơn Giang. Thế thì khi mà cô đồng hành cùng với Giang như vậy, và thường là vì mình học speaking và mình nói được nhiều chủ đề mở rộng đúng không? Yeah. Mình sẽ nói bằng tiếng Anh đúng không Yep. nào? Và khi nói như vậy thì em có cảm thấy tự tin hơn rất là nhiều. Và em có nhớ là trong những bài speaking đấy, ngoài việc là cho em nói nhiều chủ đề mới và mở rộng cùng với em có nhớ là cô làm gì để cho Giang có thể tốt hơn được với speaking nữa không? Thì cái mà để tăng cao cái khả năng speaking nhất đó chính là phát triển ý mọi người, phát triển ý của mình. Thì trong bài thi IELTS thì đương nhiên là mình phải có được một cái ý nó mạch lạc từ đầu tới cuối. Thì khi mà mình nói được nhiều chủ đề như vậy thì cô Lina giúp mình đào sâu hơn, thì cái ý này của mình nên phát triển như thế nào, phát triển theo cái hướng đi nào là nó sẽ rõ ràng cho người nghe nhất. Và mọi người thường hay quan niệm rằng là thi IELTS thì mình phải nói những cái chủ đề cũng như nói về những cái câu từ rất là cao siêu. Nhưng khi mà mình tiếp cận với cô Lina thì mình mới thay đổi hoàn toàn cái quan điểm đó, nói về những cái chủ đề bình dị, nhưng mà cái ý kiến của mình, ý kiến riêng của mình được đề cao lên và chia sẻ với người nghe một cách rõ ràng mạch lạc. Thì đó là cái cách mà tăng cao cái khả năng speaking của mình, và làm mình rất là bất ngờ khi mà gặp giám khảo ở trong cái thi IELTS đó. Ok, rồi cô rất cảm ơn. Rồi, ok, vậy thì từ khi mà em bắt đầu biết đến tiếng Anh, thì em thấy được cái tầm quan trọng của tiếng Anh nó như thế nào đối với học sinh này và đối với người đi làm nữa? Thì đối với học sinh ha, thì mọi người biết là bây giờ thì tiếng Anh nó ở muôn nơi rồi đúng không mọi người? Thì bây giờ trên tất cả các mạng xã hội như là Facebook, TikTok hay là tất cả mọi thứ đều phải sử dụng tiếng Anh, nó là cái điều mà bắt buộc rồi. Nên là càng ngày thì học sinh càng quan tâm đến vấn đề tiếng Anh hơn. Riêng đối với người đi làm thì càng ngày những cái công ty nước ngoài, công ty những cái tập đoàn đa quốc gia thường thì họ sẽ càng ngày càng về Việt Nam để đầu tư nhiều hơn, và do đó thì các doanh nghiệp ta phải gặp với cái đối tác nước ngoài nhiều hơn. Thì nếu mà chúng ta có được tiếng Anh thì cái cơ hội cho những người đang đi làm hiện tại nó sẽ cao hơn, và có thể mở rộng nhiều mối quan hệ hơn, cũng như là nâng cao được cái vị trí của mình ở trong một cái công việc nào đó. Đúng rồi, điều đấy thì là chắc chắn luôn rồi, Yeah. đúng không nào? Hiện tại thì Việt Nam mình rất là mở cửa cho những cái công ty nước ngoài này, hay riêng cái việc mà bản thân công ty Việt Nam nhưng mình có đối tác nước ngoài, đúng không nào? Yeah. Và cái mối quan hệ với rất nhiều ngành nghề nó được mở rộng. Đó, nên là tiếng Anh là một thứ tiếng rất là cần thiết. Như thể là không phải chỉ riêng mình sẽ nói chuyện với khách hàng hay là đối tác của mình bằng tiếng Anh, là những người biết tiếng Anh là first language, nhưng mà có thể là những người khác nữa, đúng không? Ví dụ như những người Hàn, người Yeah. Nhật, người Ấn Độ, người Singapore, hoặc bao nhiêu nước khác nữa, đúng không nào? Đúng rồi, thì bây giờ mình gặp bất cứ ai ở ngoài đường, mặc dù là người Hàn, người Nhật hay là người Ấn Độ, thì họ vẫn trao đổi bằng cái ngôn ngữ chính yếu nhất là cái ngôn ngữ tiếng Anh thôi. Thì rõ ràng là khi mà mình gặp một người Hàn thì mình, đa số tất cả mọi người Việt Nam chúng ta thì sẽ không thể nào mà biết được tiếng Hàn. Thì cái ngôn ngữ mà duy nhất để trao đổi với thông dụng trên thế giới hiện tại đều là tiếng Anh thôi. Nên là không chỉ là giúp chúng ta trao đổi được với người bạn xứ Anh, Mỹ, Úc, mà giúp chúng ta có thể trao đổi được với tất cả những cái quốc gia khác. Nếu mà chúng ta gặp được một người nước ngoài ở vô tình ở ngoài đường chẳng hạn, thì đó cũng có thể đem lại rất là nhiều cơ hội nữa. Giống như một lần em gặp được một anh người Nhật ở một cái lễ hội, thì may sao thì lúc đó thì cũng, thật ra thì mình có tìm hiểu về tiếng Nhật, thì lúc đó thì mới học thôi, mọi người mới học được 1-2 tháng nên mình cũng chưa có thể trao đổi được với anh đó. Thì cái ngôn ngữ chính mà mình trao đổi với anh cũng chỉ là bằng tiếng Anh mà thôi. Thì nhờ tiếng Anh mà mình có thêm được một cái người bạn nước ngoài, và là một người mà có thể nói chuyện tiếng Anh với mình hàng ngày. Thì đó cũng là một cái điều mà nó làm cho mình rất là vui.
Ok, thực chất là Giang rất là siêu các bạn ạ. Không biết là có phải là sau cái hôm mà gặp anh người Nhật đấy nên là kiểu động lực của mình học tiếng Nhật nó sẽ tốt hơn hay không? Nhưng mà cũng đây cũng phải lên là Giang có N3 tiếng Nhật nha. Cái đấy thì chắc là Giang sẽ là sensei của cô rồi. Thì Yeah. cô N5 còn chưa bò đến được. Yeah. Luôn luôn sẵn sàng. Thì Giang rất là giỏi. Ngoài việc 7.0 IELTS ra thì còn có N3 tiếng Nhật nữa. Đó. Thì còn chung cô nghĩ là có thể cái nội dung đấy mình sẽ trong một cái video khác Yeah. của cô với em nếu mà mọi người muốn xem. Thì cái việc mà học ngôn ngữ nó là cái việc liên tục, đúng không nào? Nó là một cái quá trình và nó cá nhân cô thì cô thấy là nó phải có một cái niềm đam mê và một sự thích thú. Ngày xưa thì khi mà trước khi cô đi du học ạ thì cô mới học tiếng Anh nên là cô cũng có chia sẻ với cả Giang hồi trước. Còn trước đấy thì cô chưa có thể nhìn được cái tầm quan trọng của tiếng Anh, và vì mình không có niềm đam mê, mình không có sự thích thú thì mình sẽ không có một cái động lực ở trong mình để học được. Thế thì bây giờ cô muốn hỏi thêm về động lực học tiếng Anh của Giang này và động lực học tiếng Nhật của Giang nữa. Ok, 2 câu hỏi. Thì đầu tiên thì từ hồi cấp 2 rồi, từ hồi cấp 2 là em bắt đầu thích tiếng Nhật, bởi vì hồi xưa mọi người biết như là những cái bộ phim hoạt hình rất là quen đó mọi người, là Dragon Ball nè, rồi Doraemon, tất cả các bộ phim đó hay là Conan chẳng hạn đều bằng tiếng Nhật hết. Và khi mà mình xem những cái bộ phim đó mình cảm thấy rất là thích thú, và mình nghe xong rồi riêng cái ngôn ngữ này em cảm thấy là cái accent của cái ngôn ngữ này nó sao mà nó lạ, và cảm giác là nó nghe nó vui tai, cái như ta đang hát vậy mọi người. Cho nên là mình cảm giác là mình bắt đầu thích tiếng Nhật từ lúc đó rồi. Thì nhưng mà cái giai đoạn đó là cũng chỉ là học sinh cấp 2, học sinh cấp 3 thôi, nên là cái quan tâm nhất vẫn phải là tiếng Anh trong trường đã. Học tiếng Anh ở trong trường để mình có thể thi. Đương nhiên rồi, học tiếng Anh trong trường với cái mục đích ban đầu là để đi thi. Thì mãi cho đến những năm đầu của đại học thì lúc đó mình có thời gian dư dả hơn thì mình mới bắt đầu học tiếng Nhật với cái mục đích chỉ là học vì mình yêu thích, mình thích thú là mình muốn biết thêm một cái ngôn ngữ mới. Thì đa số mọi người đều học tiếng Anh, thì hôm nay mình cảm thấy mình muốn đi một cái con đường riêng, nên là mình để hướng ra mình học tiếng Nhật khoảng 1-2 năm. Thì sau khi mà mình học tiếng Nhật, mình đạt được một cái gọi là một chút thành tựu, là tấm bằng N3 đi, thì lại có một cơ hội mới đến với mình, một cơ hội mới khác. Thì lúc đó thì mới quay sang là chết rồi, cái muốn đạt được cái cơ hội này thì mình lại cần tiếng Anh. Cho nên trong cái giai đoạn đó thì lại bắt đầu quay ra ôn luyện lại tiếng Anh coi như là từ đầu, đúng không mọi người? Thì hồi xưa là em không có bị mất gốc nha. Ok. Hồi xưa tiếng Anh là không có bị mất gốc. Ok, vậy Vẫn tốt. có thể làm bài ở trên trường bình thường, vẫn có thể nghe hiểu được là người nước ngoài đang nói gì, nhưng mà hiểu khoảng 50-60%, hiểu cái ý người ta thôi. Chứ cũng không có biết rõ ràng là họ đang nói chính xác về một cái chủ đề gì. Thì lúc đó mới ôn luyện lại từ đầu, và cũng đi tìm rất là nhiều thầy cô để có thể đạt được cái mục tiêu của mình. Nhưng mà trong cái khoảng thời gian mà khoảng từ 6 tháng, 6-7 tháng, 8 tháng thì vẫn chưa thấy được cái kết quả. Nhưng sau khi gặp được Polina thì cùng ý với mọi người là mọi thứ nó thay đổi chỉ trong vòng 1 tháng duy nhất. Thì trong 1 tháng thì trong 1 tháng đấy Giang luyện với cô rất là căng, đúng không? Thế nghĩa là hôm nay cô vẫn nhớ là Giang gọi điện và hỏi cô về khóa học, thì mình học coi như là ngày nào cũng học 2 tiếng, thậm chí có hôm cô nhớ học 4 tiếng, mà ngày nào cũng học từ thứ Hai đến thứ Bảy, đúng không nào? Thì thực chất là nói là 1 tháng thôi, thế nhưng mà các bạn cũng sẽ phải dành cái thời gian ra để mà đầu tư cái thời gian và tâm sức của mình vào cái việc học. Hơn nữa cô giao cho Giang rất là nhiều bài tập về nhà, đúng không? Tức nghĩa là một ngày ngoài bài tập về nhà và những hoạt động thêm và hoạt động trên lớp thì cô nghĩ là Giang phải học 8 tiếng một ngày, đúng không? 8 tiếng nhân với 6 ngày, nhân với 4 tuần, và thực chất phải 4 tuần có nghĩa là học khoảng tháng rưỡi, đúng không? Đó. Thì thực chất là cấp tốc thì đúng là cấp tốc thật, nhưng mà bên trong cái cấp tốc đấy mình dành bao nhiêu sức lực và bao nhiêu thời gian, coi như là mồ hôi và nước mắt ạ, đúng không nào? Đó. Thì nó lại là một cái khác, chứ không phải mình nghe 1 tháng rồi ôi 1 tháng thì dễ quá, đúng không nào? Kiểu ai mà cô cũng đảm bảo là 1 tháng được 7.0 như Giang thì cô chắc chắn là sẽ không đảm bảo được điều đấy rồi. Okay. 1 tháng, nhưng mà 1 tháng mọi người phải cam kết là phải gồng mình lên để gọi là khổ luyện trong vòng 1 tháng. Nhưng mà cái kết quả đem lại thì nó xứng đáng mọi người.
Và cái điểm đầu vào của Giang cô nhớ là 5.5 đúng không? 5.5 overall. Yes. Chưa tới luôn. Chưa tới luôn hả? Cô có đưa cho Giang điểm đầu vào đó. Yeah. Đó thì xấp xỉ coi như 5.5 đi. Đó, mà một tháng và dành bao nhiêu công sức và cái sự nỗ lực của mình đạt được như vậy thì cô nghĩ là ngoài việc mà cô tự hào về em tự hào về bản thân mình thì chắc chắn là ba mẹ cũng tự hào và ba mẹ sẽ không nói đúng không? Dạ. Yeah. Chắc chắn rồi. Ok, rồi. Thế thì lúc mà em hồi tưởng lại cái quá trình học tiếng Anh á, kể cả với cô hoặc là trước đây á, thì em kể thêm một chút về em ôn luyện từ trước đấy như thế nào, mất bao lâu. Thế xong sau đấy thì em nói kỹ hơn một chút về cái phương pháp mà em học với cô. Đó. Yeah. Thì cái nhắc về cái việc học tiếng Anh đi thì em có chia sẻ rằng là do có một cái cơ hội, có một cái mục tiêu mới nên mới bắt đầu quay lại ôn luyện tiếng Anh. Thì cái mục tiêu đó nó có từ khoảng tháng 12 cho đến tháng 1 của năm 2023 mọi người, là khoảng 1 năm trước. 2022 á? 2020. 2022 đúng không? 2022. Tháng 12 2022 đúng không? Tháng 12 2022. Ok. Yeah. Qua tới tháng 1 2023 đó. Yeah, Đó, thì trong cái khoảng thời gian đó thì mọi thứ nó tới thì mình cũng tìm cách mình ôn luyện thôi. Thì trước đó thì mọi người biết là dịch Covid xảy ra. Thì trong cái khoảng thời gian dịch đó thì trong cái khoảng thời gian rất là rảnh đó thì cũng coi YouTube rất là nhiều. Trước đó thì cũng coi YouTube rất là nhiều, thì coi những cái video về review phim nhưng mà bằng tiếng Anh mọi người. Và lúc đó cũng không biết sao lại có động lực để coi vậy nữa. Cũng không biết tại sao nhưng mà chỉ coi thôi, cũng chả hiểu gì lắm đâu, mà chỉ coi để biết thôi. Thì mình tự nhiên lúc đó có đam mê xem reaction, là mọi người biết một số channel reaction, thì mình thích cái phim đó thì mình xem người ta reaction lại thì mình cũng phát hiện ra được một số chi tiết. Thì sau cái khoảng thời gian dịch đó thì qua tới đầu năm 2023 thì có cái mục tiêu mới và mọi người đi tìm, bắt đầu tìm sang nhiều trung tâm, tìm sang nhiều thầy cô và cũng gắn bó với trung tâm đó khoảng nửa năm, khoảng 6-7 tháng. Nhưng mà mọi thứ nó cũng không có tốt hơn ban đầu đó bao nhiêu mọi người. Thì đa số lên lớp thì em cũng nói với cô là môi cái cách học truyền thống á, thì lên lớp thầy cô giảng cho mình một cái chủ đề mới, từ vựng mới, cái cách làm writing mới, xong rồi về làm bài, rồi lên nộp, về làm bài nộp, về làm bài nộp, cứ vậy mà làm thôi mọi người. Nên là sau 6 tháng thì cũng thấy cái sự thay đổi nó không nhiều. Nhưng mà sau khi gặp được cô Lina thì oh my god, tự nhiên mình được khai sáng một cái cách học mới, một cái tư duy mới, và mình cứ áp dụng cái cách đó trong khổ luyện ha mọi người, khổ luyện trong vòng 1 tháng mà chính mình còn bất ngờ với cái kết quả mà cái cách học nó đem lại. Yeah. Thì cụ thể cái cách học đó chia sẻ luôn. Chia sẻ đi em cứ chia sẻ đi không sao. Yeah. Thì cái cách học mà làm mình bất ngờ nhất nha, cô Lina chia sẻ rất là nhiều cách học, nhưng mà cái cách học mà mình bất ngờ nhất mà nó giống như là mọi người cũng biết cái cách học đó nhưng mà mọi người không nghĩ nó sẽ đem lại hiệu quả, đó là cái cách xem phim. Thực sự là em rất là bất ngờ với cách xem phim, vì từ xưa đã nghe mọi người chia sẻ rất là nhiều là cứ coi phim tiếng Anh đi, cứ xem nhiều show tiếng Anh đi thì chắc chắn cái trình tiếng Anh nó phải lên sao được mà lên. Mình cũng coi nhiều mà mọi người, thì lên sao được mà lên. Bắt đầu nghe cô Lina nói vậy thì cũng really Cũng không biết là Giang nghĩ thế lúc đầu hơn, không biết là Giang nghĩ thế. Nhưng mà thì mình học cô mà thì mình cũng áp dụng thử. Thì cô cũng rất tâm huyết mọi người, cô chia sẻ rất là tâm huyết, nên mình cũng áp dụng thử xem sao. Thì cái điều quan trọng nhất ở đây là khi xem phim là phải tắt hết sub. Đó là cái điều quan trọng. Mọi người xem phim tiếng Anh mà mọi người bật biệt sub là nó không có khác gì hết, đúng là chắc chắn là nó sẽ không khác biệt tí gì hết. Thì cô Lina kêu là bỏ luôn sub, mà bỏ luôn sub tiếng Anh nha mọi người, xem gọi là xem chay vậy luôn á, xem chay luôn. Thì mình cũng xem thử xem sao, bắt đầu xem một vài show của Mỹ chẳng hạn, một vài cái show truyền hình của Mỹ, nhưng mà mình cảm thấy mình hơi không thích những cái show đó. Cho nên là cô Lina cũng đào được cái sở thích của mình là xem anime, xem hoạt hình Nhật đó mọi người. Sở thích chung. Yeah. Thì cô Lina mới chia sẻ bây giờ em thích cái chủ đề nào nhất thì em cứ xem cái chủ đề đó, nhưng quan trọng là cái bộ phim đó phải được lồng tiếng Anh, và mình xem không sub. Mình lại phát hiện ra mới là anime có lồng tiếng Anh hả ta? Có.
Có mà ngày xưa cô cũng học bằng cái cách đấy luôn. Và thực chất thì anime ấy là một cái mình thích đúng không? Yeah. Cô muốn nhắc lại cái này con chia sẻ với Giang rồi. Có vẻ như vì cái câu đấy thì Giang mới bắt đầu tin vào Yeah, cái phương pháp đấy hơn. Thì thực chất là mình phải xem cái gì mình thích các bạn ạ. Mình mà xem cái gì mình không thích á thì tự dưng mình không thích này, rồi nhạt dần này, và dần dần mình sẽ có cái ác cảm với các cái ngôn ngữ đấy. Đấy là cái điều ngược lại với những gì mình muốn xây dựng đúng không? Yeah. Mình phải xây dựng nên cái tình yêu thương và mình thích, và dần dần nó mới nổi bùng lên. Chứ động lực này và lý do và mục tiêu đó là một phần thôi, nhưng cái việc mà mình thực sự tận hưởng cái quá trình đúng không? Yeah. Ví dụ như 1 tháng rưỡi khổ luyện đấy thì em có tận hưởng quá trình không, hay là mặc dù nó luyện ngục đúng không, nhưng mà em có tận hưởng quá trình không? Sự thật là như vậy. Thì thiệt sự là cái quá trình cái quá trình xem phim đó, mọi người cứ nghĩ là chúng ta phải bật phim lên và ngồi xem, lại người đoán từng chữ một là chết rồi, cái từ này có nghĩa là gì ta. Không, cái quá trình nó thoải mái hơn rất là nhiều mọi người. Quan trọng ở đây xem phim là mọi người chỉ bật lên và tận hưởng bộ phim thôi. Chính xác. Quan trọng là tận hưởng cái bộ phim trong lúc mình vừa học được tiếng Anh và mình vừa có thể xem nó một cách rất là thoải mái. Tức là mọi người thường khi mà luyện tiếng Anh thì mọi người sẽ thường bật đề lên để nghe. Thì nó sẽ cực kỳ áp lực, và nhắc tới nghe listening thôi là đã đóng máy lại tạm biệt. Nhưng mà khi mà mình coi phim thì nó sẽ thoải mái hơn, và đặc biệt là tận hưởng, rất là tận hưởng chứ không có gò bó gì hết đó mọi người. Thực chất là mình phải làm cả hai. Mình phải luyện đề chứ mình có thể nào không luyện đề được. Thế nhưng mà bên cạnh đấy thì cái việc mà mình tận hưởng nói chung, và cô cũng giao cái việc xem phim là homework đối với Giang đúng không? Yeah. Nhưng mà nó lại là một cái homework rất là enjoyable, chứ không phải là một cái gì đấy mà mình phải khó chịu khi mà mình phải căng mắt mình lên như là Giang miêu tả đúng không? Đó thì chủ yếu là tận hưởng nó thôi. Okay. Thì nhớ nhất lúc đó là cô Lina có kêu là về xem, cô Lina có đề xuất một cái phim khá là hay, một bộ anime khá là hay, đó là Blue Period. Yeah, Blue Period. Đó là tại vì lúc đó chia sẻ với cô Lina là lúc đó cái đề thi IELTS đa số đề nào cũng có một cái phần về art. Về fine art. Và mình rất là mình rất là khó chịu với cái phần đó, thì mình rất là thiếu kiến thức về hội họa, về nghệ thuật này nọ mọi người. Nhưng mà khi mà cô Lina đề xuất một cái bộ anime nha, anime về nghệ thuật, có đó ta. Và khi mà mình xem nó bằng tiếng Anh, mình học được rất nhiều, mình vừa xem được, tận hưởng được bộ anime rất là hay. Cái thứ hai là mình vừa quen hơn được với cái khả năng nghe tiếng Anh, và cái thứ ba là lại học thêm được từ vựng về hội họa. Là nó kiểu như là tất cả nó chỉ gói gọn vào trong 1 tiếng mỗi ngày khi mà xem phim. Và sau đó thì IELTS thì mình gặp cái chủ đề về art thì mình có thể làm nó một cách mượt mà. Thực chất thì như này cũng khá là may cho Giang, tại vì mấy năm gần đây thì cô rất là thích nghệ thuật và cô rất thích vẽ, thế nên là có thể trên channel này cô sẽ chia sẻ nhiều hơn về phần đấy nữa. Thì nó là một cái niềm đam mê khá là lớn, dần dần nó lớn lên trong cô, nên là và cô cũng có rất nhiều niềm đam mê đúng không Giang? Nên là khi mà Giang hỏi thì cô cũng có thể chia sẻ được cho Giang về nghệ thuật đó. Ok. Rồi thế bây giờ cô muốn hỏi kỹ hơn là em cảm thấy trình độ của em về so sánh về trình độ IELTS đã đành này, hơn nữa là về cái kỹ năng bản thân, cái kỹ năng sử dụng tiếng Anh của mình nữa, 4 cái chính là nghe, nói, đọc, viết, thì em đã thay đổi như thế nào sau khi mà em học với cô? Thì về phần nói về từng phần thôi mọi người. Về phần reading đi. Phần reading thì trước đó khi mà vào làm IELTS reading thì em không có bất cứ một cái chiến thuật nào hết. Thì cũng như mình học được từ những thầy cô khác, thì cái chiến thuật nó dễ thấy nhất mà mọi người quen thuộc nhất đó chính là đọc câu hỏi, tìm đáp án, tìm keyword, xong rồi quay lại trả lời, đọc câu hỏi, tìm đáp án và trả lời, và cứ như vậy thôi. Và miễn sao trong vòng 60 phút mình hoàn thành được 3 phần là xem như là thành công. Nhưng khi gặp cô Lina thì mình mới phát hiện ra là cô Lina cho mình một cái chiến thuật là chia thời gian cho 3 phần và 3 khoảng thời gian khác nhau. Đó giờ mình cứ tưởng là 3 phần thì mình cứ chia đều thời gian ra thôi, 60 phút mình cứ chia đều thời gian ra cho mỗi phần thì mình cứ làm thôi, là nó là cái chiến thuật hợp lý nhất rồi. Nhưng khi gặp cô Lina thì mới biết được ra trong đó một phần mình phải làm trong 15 phút, một phần làm trong 20 phút, một phần làm trong 25 phút. Thì sau khi áp dụng cái chiến thuật đó thì từ một thằng không bao giờ làm kịp phần reading không bao giờ làm kịp phần reading,
hầu như là qua cái phần thứ ba ấy mọi người, qua tới phần thứ ba là mình luôn luôn lụi ít nhất là 4 câu. Ok. Cuối cùng ít nhất là 4 câu, không kịp đọc đề, không kịp đọc đáp án và chỉ có thể phanh lụi thôi. Từ một thằng mà phanh lụi như vậy, sau khi áp dụng chiến thuật này thì có thể dư ra được khoảng 3 phút, thậm chí 4 phút để có thể đọc lại và xem lại những cái đáp án đã làm trước đó của mình. Và đó là cái phần reading. Dư thời gian là mọi người đã thấy là thành công rồi, đúng không? Dư thời gian để đọc lại đã là một cái thành công rất lớn đối với mình rồi. Rồi riêng phần listening thì nó cái cách luyện nó truyền thống hơn. Thì một ngày thì cô Lina sẽ cho không làm nhiều với mọi người, một ngày chỉ làm khoảng hai đề listening thôi. Vì cô Lina cũng em nhớ là cũng có chia sẻ là nếu mình làm nhiều hơn thì nó sẽ bị bão hòa, nó bị loãng, thì mình sẽ không nghe được thêm được bất cứ cái gì nữa. Làm ít mà chất lượng, kèm theo đó là cái việc mà xem phim cuối ngày nữa. Vừa giải trí vừa luyện thêm nữa thì cái phần listening nó một cách nào đó nó lên một cách thụ động nhiều hơn. Về đặc biệt là speaking thì mọi người cũng đã chia sẻ rồi. Speaking thì mình nói chuyện về nhiều chủ đề, nói chuyện về nhiều cái vấn đề khác nhau và mình cũng được Lina sửa và ý rất là nhiều, nên phần speaking cũng thay đổi. Và cái phần mà là bất ngờ nhất là phần writing. Mình cực kỳ tệ writing. Từ xưa là làm văn tiếng Việt thôi mà đã lẹt đẹt khoảng 5-6 điểm rồi. Lẹt đẹt khoảng 5-6 điểm rồi, nói chi là làm văn tiếng Anh. Làm văn tiếng Anh mà phải làm kiểu phân tích biểu đồ, xong rồi làm những cái chủ đề nó lớn hơn, nghị luận lớn hơn, đưa ra những cái mặt lợi mặt hại của một vấn đề nào đó, thì mình coi như là bất lực đó mọi người. Bất lực. Làm writing chắc khoảng dao động khoảng 5.0 4.0 4.5 5.0 thôi. Nhưng mà từ khi gặp cô Lina thì cái cấu trúc của cái bài writing nó thay đổi hoàn toàn. Cấu trúc nó rõ ràng hơn, nó mạch lạc hơn. Mở bài như thế nào, mình đưa ra cái overall như thế nào, và sau đó mình làm chỗ này mình đánh mạnh vào ý gì, chỗ này đánh mạnh vào ý gì, và từ đó điểm writing của mình nó gọi là nó boost lên một cái rất là cao. Mình không tin được luôn mọi người, không bao giờ tin được là mình có thể đạt được điểm writing như vậy. Cô thì tin được cái writing thì cô nghĩ là Giang được tầm đấy rồi, nhưng mà cô cũng không có nói gì gọi là chắc cú cả. Tại vì là đi thi mà mình phải bình tĩnh thôi. Chứ giờ mà cô bảo ôi giời Giang ơi em sẽ được tầm này đấy, thì xong tự dưng lúc thi kiểu ôi cô Lina bảo là phải được tầm này, biết rất là mệt mỏi. Mới nhìn được cái bài writing đầu tiên của mình với cô Lina là nó là cái bài writing chắc mọi người chắc nhìn vào nhưng mọi người tưởng viết bằng mực đỏ, nhưng không. Đó là những cái lỗi mình mắc phải trong một bài writing khoảng 150 chữ, nhưng mà chữ đỏ thì hết chắc hơn nửa rồi. Thì cô muốn Giang chia sẻ thêm một chút nữa về cái phần speaking và phần writing á, là bình thường cô sửa cho Giang như nào, ngoài việc ví dụ speaking cô thêm ý cho Giang này, rồi còn writing ngoài cái bài đầu tiên toàn chữ đỏ thì cô có sửa cho Giang như nào, thì Giang có thể chia sẻ với các bạn được không? Bình thường thì cô Lina có một cái là cô Lina sửa cho mình bắt mình làm lại rất là nhiều, làm đi làm lại một cái đề nào mình sai. Nhưng mà thường khi mà các bạn được sửa writing thì mình sẽ viết theo một cái bài mẫu nào đó, mình sẽ được đưa ra một số ý mẫu, một số bài mẫu, mình dẫn ra sao, mình viết ra sao. Nhưng mà cô Lina gọi là rất là tôn trọng ý kiến cá nhân, nên là tất cả mọi ý viết ra đều là từ bản thân mình đưa ra, còn lại là do cô Lina sửa cho mình những cái cách paraphrase như thế nào, đầu tiên vào là paraphrase như thế nào, và cái cấu trúc bài nó như thế nào, để cho người bản ngữ người ta nhìn vô người ta không bị khó chịu. Đó là cái quan trọng với mọi người. Như mọi người biết là những người Anh bản ngữ họ rất là khó trong cái vấn đề mà đọc một cái bài writing, họ rất là khó. Họ nhìn vào mà họ đọc thấy cái cấu trúc nó hơi không giống bình thường. Cái tiêu chuẩn của họ là họ đã trong cái mindset là đã thấp điểm rồi. Cho nên là đó là cái cách mà cô sửa như thế nào cho nó chuẩn cái tiêu chuẩn của người bản ngữ nhất, thì cái đó lại là em bất ngờ nhất. Thực chất thì về cái phần writing thì cô cũng chia sẻ với Giang hồi trước, nhất là năm đầu tiên của đại học thì cô bị các giáo viên người Anh ở bên nước ngoài, và cô du học ở Anh mà,
thì chấm, tức nghĩa là họ sẽ không trừ quá nhiều điểm về ngữ pháp hay cấu trúc câu, nhưng mà họ sẽ vẫn để một cái nốt ở đấy, như kiểu họ rất là khó chịu khi mà mình làm một cái lỗi sai như vậy. Và khi đọc Polina cũng khó chịu với mình như vậy. Và kiểu bắt đầu mình bảo ôi sao lại như vậy nhỉ. Thế xong sau khi mà mình đã đạt được cái mức đấy để mà giáo viên bên đó happy, thì dần dần mình đã bị lây cái tình đấy rồi. Thật là đáng sợ. Với cả bên cạnh speaking ấy, thì ngoài việc là cô sửa cho em, cô thêm cho em về ý đúng không, cô gợi ý cho em chính xác, tại vì cá nhân cô thì luôn luôn tin vào cái việc mà cái ý kiến cá nhân của tất cả các học sinh luôn, kể cả là khi mà học riêng với cô hoặc là học một lớp chung, thì cô luôn luôn tin vào cái ý kiến riêng của em, và cái ý kiến của em được nói ra thì em sẽ viết một cách tự tin hơn, hay những cái ý mà em phát triển đúng không. Tương tự speaking cũng y như vậy luôn, cô sẽ không đưa cho em, giống như là cô sẽ dạy em câu cá thay vì là cô đưa cho em con cá hàng ngày, đúng không nào. Và từ cái gốc mà cô dạy em thì cô tin chắc chắn là sau đấy em có thể phát triển hơn được. Em tự, khi mà em theo cái kế hoạch mới này của em này, em có thể song song việc đó em tự trau dồi được khả năng kiến thức của mình nữa, đúng không. Đó thì cái đấy là cái khi mà cô làm nhà giáo, thì cô cũng đã làm giáo viên gần 10 năm nay rồi, thì là cái mà cô rất là vui khi mà thấy học sinh mình đạt được thành tựu như vậy, và cái việc mà em có thể tự mình cố gắng trong cái quãng đường tiếp theo của em nữa. Đó. Và thực sự là học với Polina là Polina hướng dẫn cho mình cách để sử dụng tiếng Anh hơn là chỉ là học tiếng Anh để đi thi mọi người. Hay nếu mình mọi người học tiếng Anh chỉ để đi thi và thi xong chỉ để đó thôi thì mình thấy nó rất là ổn, rất là ổn. Khi mà mình tốn một cái quá trình, tốn bỏ công bỏ sức ra mình học tiếng Anh thì nó đem lại cho mình cái khả năng sử dụng luôn, thì nó sẽ rất là lời đó mọi người. Tức nghĩa là một vốn bốn lời đúng không? Mình vừa thi điểm cao mình có thể sử dụng tiếng Anh như là một cái ngôn ngữ mình sử dụng hàng ngày được. Đúng rồi, đấy là cái mục tiêu của cô. Kể cả khi cô dạy, ngoài việc giao tiếp ra thì dĩ nhiên là dạy để mọi người có thể nói tốt hơn. Thì dạy TOEIC hay là IELTS, cô luôn luôn hướng tới cái việc mà như Giang nói là làm sao đây là một cái bộ dụng cụ của mình luôn, bộ kỹ năng của mình là tiếng Anh mình có thể sử dụng được. Đấy là cái điều mà mình cần phải hướng tới. Đó. Thế thêm một cái nữa là về speaking á, thì là ngoài việc mà cô gợi ý cho em về ý á, cô sửa cho Giang nhiều ngữ pháp với cả từ vựng lắm mà, đúng không? Thì rất là nhiều mọi người. Mới đầu á, cái khả năng speaking của mình thì như đã nói, ở đây khi mà học ở cấp 3 như là học ở đại học thì cái mà sử dụng bằng tiếng Anh nhiều nhất chỉ là đọc đọc là nhiều nhất. Sau đó là tới một vài cái nghe thôi, nghe trên những cái video YouTube, lại nghe từ một số người, một số thầy cô thôi, một số thầy cô người Việt mà nói cho mình một đoạn nào đó bằng tiếng Anh thôi. Thì cho nên là khi mà học như vậy thì cái khả năng speaking của mình nó sẽ không thể nào nó mạch lạc được. Cho nên là khi mà mới đầu mình nói speaking thì cái ngữ pháp nó sai đầu này đầu kia, nó đảo lộn lung tung. Và trong cái bài speaking thì chỉ nghe hầu hết là cái tiếng đúng rồi. Đoạn đầu rất là nhiều cái mà cũng còn không được là filler words nữa, tại vì nó chỉ có thôi. Và phát âm nữa. Phát âm mà khi mình phát âm mà cô Lina mới đầu không nghe và không hiểu được là mình nói cái gì. Một số từ là mình phải nói lại 3 lần thì cô Lina mới phát hiện nữa là trời ơi thằng này nó phát âm sai. Hàng gì cô Lina còn không hiểu được, nói chi khi mà các bạn nói chuyện với những người bản ngữ hay là những người mà sử dụng tiếng Anh như là ngôn ngữ hàng ngày của họ thì làm sao họ hiểu được khi mình giao tiếp. Và khi mà giao tiếp với người nước ngoài mà họ không hiểu mình nói gì thì cái cảm giác đó nó sẽ, mọi người chắc cũng hiểu được cái cảm giác đó đúng không? Nó sẽ rất là gượng, tại vì mình đang muốn truyền tải một cái nội dung như thế này, mình đã sắp xếp mọi ý trong đầu rồi, nhưng mà khi mình đưa ra nó lại cái gì cơ. Cái đấy là cái đau đớn nhất, dĩ nhiên rồi. Nhưng mà ai cũng sẽ phải trải qua những cái đó, và mình khi mà mình lấy nó thành một cái nguồn năng lượng tốt, thành cái động lực của mình, đúng không nào? Là ok, tôi sẽ đặt ra mục tiêu là làm nào để cô Lina nghe được tôi tốt hơn, hay là làm nào để cái đồng nghiệp người bản xứ nghe được tôi tốt hơn, đúng không? Thì từng bước như vậy thì mình sẽ cải thiện được hơn rất là nhiều. Bây giờ mình sẽ sang cái phần tiếp theo tiếp theo về cái bí mật mà tiền lệ là Giang chưa bật mí.
Thì Giang có thể chia sẻ một chút về cái dự định sắp tới của em, cái ước mơ sắp tới, và nhờ vào cái việc đạt được IELTS như thế này thì nó sẽ giúp như thế nào cho cái ước mơ sắp tới đây vậy? Thì tới phần này thì cô mình cũng chia sẻ luôn là cái ước mơ mà từ 1 năm trước, cái dự định từ 1 năm trước mà mình đã quyết định theo đuổi đó chính là đi du học. Và cái ước mơ nó tới khi mà thì cái ước mơ nó tới thì mình nắm bắt và mình cần phải trau dồi cái tiếng Anh, thì mình theo đuổi cái dự định là du học Mỹ. Du học Mỹ với một cái ngành mà phải nói là mình vẫn tới bây giờ mình chọn cái ngành đó mình được chấp nhận rồi, mình vẫn thấy là nó rất là khoai mọi người, rất là khó, nhưng mà một khi mà mình đặt cái mục tiêu rồi thì mình sẽ cố gắng theo đuổi nó tới cùng, đó là ngành khoa học máy tính. Yeah. Thì nhưng mà chia sẻ với mọi người luôn là thì đầu tháng 12 thì em sẽ bắt đầu một cái hành trình mới ở Mỹ. Yeah. Cô cũng cô nghĩ là cả cô và mọi người khi mà xem video này cũng chúc Giang là những cái điều tốt nhất sẽ đến với em và những cái ước mơ của em sẽ thành hiện thực, đúng không nào? Ok. Em kể một chút cho cô về tại sao em lại chọn nước Mỹ thay vì là những đất nước khác không? Thì để trả lời cái câu này thì cái lý do duy nhất chọn Mỹ mà nó hiện lên trong đầu hiện tại là vì cái em là đang theo đuổi về ngành công nghệ kỹ thuật, đặc biệt là khoa học máy tính như em đã nói. Thì khi mà nhắc tới công nghệ khoa học kỹ thuật thì mọi người nghĩ tới nước nào đầu tiên? Thì mọi người nghĩ tới nước nào đầu tiên? Thì đó chính là cái câu trả lời của em. Thì em nghĩ là khi mà mình đã bỏ công bỏ sức ra học rồi thì mình nên học ở một cái nơi mà mạnh mẽ nhất về cái lĩnh vực mà mình học, và cái nơi đó nó sẽ đem lại cho mình, cập nhật cho mình cái kiến thức mới nhất về cái ngành đó của mình, cũng như là đem lại cho mình một số cái, có thể là một số cái cơ hội phát triển trong cái ngành đó. Thì em nghĩ như vậy. Nhưng mọi người biết về fan rồi đúng không? Facebook, Amazon, rồi Apple, Netflix, tất cả những công ty đó nó nằm ở đâu mọi người? Đều nằm ở Mỹ. Thực ra thì rất là tốt, cô thấy cái điểm của Giang vừa nói rất là hay, tức nghĩa là mình nên chọn cái đất nước mà có giáo dục về cái ngành mà mình muốn theo đuổi, cái nền giáo dục về ngành đấy thật là tốt thì mình có thể theo đuổi cái việc du học ở đất nước đó. Ví dụ như là cô có những người bạn hoặc những người em họ là có học ở Đức, ở Hà Lan, đặc biệt là Hà Lan thì các bạn học bằng tiếng Anh, đúng không nào? Tức nghĩa là mình sẽ học ở trên trường, ngoài cái ngôn ngữ kia ra thì mình vẫn sẽ còn phải học tiếng Anh nữa, và ra ngoài mình cũng có thể giao tiếp bằng ngôn ngữ tiếng Anh được đó. Thì in a way là lúc nào mình sử dụng tiếng Anh cũng là để mà mình có thể đi theo rất nhiều hướng mà mình thích, đúng không? Chứ không phải chỉ những nước Anh, Mỹ, Canada hay Úc không thôi. Thì bây giờ mọi người học tiếng Anh, mọi người cũng có thể sử dụng nó ở bất cứ đâu rồi mọi người. Kể cả mọi người sang những cái nước láng giềng của mình như là Campuchia chẳng hạn, thì bên đó họ cũng sử dụng tiếng Anh rất nhiều. Chắc chắn rồi, cả Thái nữa đúng không? Thái này riêng trong Đông Nam Á thôi. Singapore thì chắc chắn là nói rất nhiều tiếng Anh này, Indo và Philippines nữa, đúng không? Thì tiếng Anh hiện tại là nó đã trở thành một cái ngôn ngữ là gọi là ngôn ngữ giao tiếp toàn cầu rồi mọi người. Không biết tiếng Anh là không thể giao tiếp luôn. Chắc chắn rồi. Ok Giang, thì bây giờ cô muốn hỏi kỹ hơn một chút là em đã chuẩn bị những gì cho việc đi du học lần này? Thì trước hết như em cũng đã nói là em sẽ đi du học ngành khoa học máy tính. Thì đây là một ngành rất là khó và nó khá nặng về lập trình, nên là em cũng tự trang bị cho mình một số kiến thức về lập trình trước. Thì như mọi người cũng đã biết là thường những bạn mà đã học khoa học máy tính thì các bạn sẽ biết tới cái khóa CS50 của Harvard. Thì cái khóa này nó free hoàn toàn ở trên Coursera. Nên là em đã lên đó em học được cũng khá một số bài, cũng có được một số cái kiến thức nho nhỏ. Thì em nghĩ là với những cái kiến thức đó thì em sẽ đỡ bị sốc hơn khi mà em bắt đầu tiếp cận với một cái môi trường mới cũng như là một cái ngành học mới. Ok rồi. Thế còn về hành lý thì sao? Ví dụ hành lý chuẩn bị rồi tinh thần khi mà đi sang nước ngoài thì như nào? Thực sự là về hành lý hành lý thì em thực sự là không biết nên mang cái gì luôn. Quần áo thì cũng ít, quần áo cũng không nhiều đâu. Đúng rồi, nên vậy. Cái mà em sẽ đem qua, mà em nghĩ là em sẽ đem qua, chắc chắn em sẽ đem qua, đó chính là bộ mic thu âm của em. Thì em cũng có một số cái đam mê về thu âm cũng như là mixing.
nên là chắc chắn là cái bộ đó em sẽ đem qua kèm với cái, đương nhiên là với cái laptop của em rồi, và chủ yếu là một số đồ lặt vặt như là đồ ăn, có thể là đem một số gói hảo hảo để đỡ nhớ quê nhà. Cô nghĩ Hảo Hảo bên này bán khá là nhiều nhưng mà hơi mắc thì thôi mình Yeah. cứ mang một hai gói thì cũng được. Ok, vậy em có chia sẻ được một chút về kinh nghiệm về cả cái quá trình từ lúc mà ấp ủ ước mơ cho đến khi mà ước mơ của mình thành hiện thực, với những bạn cũng đang có ước mơ đi du học như em, hoặc là có ước mơ trau dồi kiến thức tiếng Anh của mình chẳng hạn. Thì thiệt sự là từ ban đầu thì em cũng khá là đắn đo với cái suy nghĩ là có nên đi du học hay không, vì như mọi người cũng thấy là đi du học nó sẽ có rất là nhiều cái khó khăn về mặt chi phí, về mặt ờ, địa điểm ăn ở, rất là nhiều cái mặt khó khăn về mặt môi trường nữa, cho nên là chắc hẳn ai mà cũng có cái suy nghĩ về du học cũng sẽ đã có cân nhắc tới những cái khó khăn này. Thì cái gọi là cái lời khuyên của em đối với những bạn đang có cái ước muốn đó là đừng suy nghĩ nhiều và cứ apply thôi. Thực sự là khi mà mình apply rồi thì mình mới chắc chắn được, thì như các bạn biết là phải trường phải chấp nhận rồi thì mình mới có được cái tiền đề để mình thực hiện những cái bước tiếp theo. Cho nên là cứ apply thôi, và hãy chuẩn bị thật tốt cho cái bảng điểm cấp 3 hoặc là bảng điểm đại học của mình, vì nhờ những cái số điểm đó mà mình có thể apply cho một suất học bổng ở đó chẳng hạn, thì nó sẽ rất là đỡ cho cái phần chi phí của mình. Cô rất thích cách nhìn vừa tích cực vừa rất là thực tiễn của Giang. Tại Giang luôn luôn là một người rất là tích cực. Mà có cái này cô cũng muốn chia sẻ với Giang và các bạn xem luôn, là khi mà mình đi du học, ngoài cái việc khó khăn về, không phải khó khăn mà giống như là những cái chướng ngại vật mà mình phải vượt qua về việc mà tài chính, chỗ ăn, chỗ ở, thì cô nghĩ cái quan trọng nhất chính là cái tinh thần của mình. Tại vì cái tinh thần từ bây giờ thì thường mình sẽ có xu hướng là hào hứng, tại Giang sắp sửa đi thì mình khá là hào hứng. Thế nhưng mà khi mà sang đến đấy thì nó sẽ có rất nhiều cái thay đổi tinh thần, về tâm sinh lý và về cái việc mà hòa nhập với cuộc sống. Thì cái đấy là cái gọi là một cái lời cảnh báo một chút để mọi người có thể biết. Và dĩ nhiên mọi thứ nó đều không phải màu hồng, và dĩ nhiên những cái gì mà mình làm mình đều rất cố gắng, từ bây giờ đã là cố gắng rồi, và Giang cũng hoàn toàn hiểu đây là cái bước đầu tiên thôi, còn những cái bước tiếp theo thì nó còn rất nhiều thứ đang chờ đợi mình phía trước. Và dĩ nhiên là mình nên cảm thấy hào hứng và thích thú và nhìn nó một cái lăng kính gọi là tích cực để mà mình sẽ cố gắng hơn nữa. Dạ. Dạ. Cảm ơn rất nhiều về cái lời khuyên của Colina, một cái người tiền bối vậy. Senpai. Yeah, người senpai đã đi du học rất là nhiều năm rồi. Yeah, well, thì cái này nó, cô nghĩ là sẽ trong một video khác đi thì sẽ trải lòng về những cái gọi là khó khăn tinh thần đấy. Còn Giang cứ đi đi, xong rồi có gì khó khăn tinh thần mình có thể update sau một vài tháng, đúng không? Có thể mình sẽ có một cái tập online cho chính xác, cái chủ đề này, chia sẻ thực tế trong thời gian đang ở nước ngoài chẳng hạn. Xem là bây giờ mình thấy đấy là những cái khó khăn, nhưng mà sau mấy tháng nữa khi mình đang ở đó thì xem cái gì mới thực sự là khó khăn ở trong cái thời gian đấy chẳng hạn. Hoặc là nó khó khăn hơn. Hoặc là những cái đấy mà nó nhân lên. Ok, vậy em nhiều người thì người ta sẽ suy nghĩ là khi mà du học xong về Việt Nam thì sẽ có rất là nhiều cơ hội về môi trường làm việc, về các cơ hội tốt hơn, thì em thấy như thế nào về quan điểm này? Thực sự là nếu mà về cái cơ hội hoặc là cái môi trường tốt hơn thì em suy nghĩ cái quan điểm của em là nó sẽ tùy thuộc vào mỗi người nữa. Nhưng mà cái mà mọi người có thể thấy trước tiên đó là khi mà mình đi du học, mình có được một cái tấm bằng gọi là tấm bằng của những cái nước phát triển đi, tấm bằng của Mỹ mình đem về đây, thì nó cũng đã chứng minh được cho nhà tuyển dụng, em nghĩ là nó chứng minh được cho nhà tuyển dụng một phần nào có cái khả năng của mình. Đầu tiên là về để có được tấm bằng đó thì chắc chắn là khả năng ngoại ngữ của bạn phải có, chắc chắn là bạn phải có cái khả năng ngoại ngữ bạn mới có thể đạt được cái tấm bằng đó. Và một cái chứng minh nữa cho nhà tuyển dụng đó là khi mà mình có được cái tấm bằng ở Mỹ thì chắc chắn mình cũng phải có những cái khả năng, những cái kiến thức nhất định về cái ngành đó ở một cái đất nước đang phát triển về cái ngành mà mình đang học. Thì chỉ với những cái trước mắt đó thôi thì chúng ta thấy là cũng nha, mình sẽ đã có được những cái cơ hội nhất định khi mà mình trở về Việt Nam rồi. Yeah, chắc chắn rồi. Ok, vậy đây sẽ là câu hỏi cuối cùng cho phần này của Giang. Thì em suy nghĩ như thế nào về lựa chọn lứa tuổi khi quyết định đi du học? Em đưa ra lời khuyên như thế nào với các bạn, là nên đi du học từ sớm hay là
nên đi sau khi mà đã hoàn thành một số chương trình học nhất định ở Việt Nam? Thì theo quan điểm của em thì khi mà đi du học thì chúng ta nên đi từ sớm. Cái lý do đầu tiên là khi mà mình đi từ sớm thì mình sẽ có cái thời gian để mình thích nghi hơn với cái môi trường ở đó. Đối với rất là nhiều bạn chọn đi từ năm các bạn đang học cấp 3 thì qua đó thì các bạn sẽ có cái thời gian để có thể chuẩn bị cho cái con đường đại học của mình một cách nó tốt hơn. Và một cái lý do tiếp theo là một người đã hoàn thành chương trình đại học ở Việt Nam và bắt đầu tiến đến với một cái lộ trình học ở Mỹ, thì riêng với bản thân em thì em thấy nó khá trễ, nó hơi trễ so với lứa tuổi. Và cái khó khăn khi mà mình phải học trễ như vậy là cái khó khăn về mặt xin visa trước tiên là mặt xin visa. Thì khi mà các bạn học trễ như mình thì các bạn phải đưa ra được cái lý do thuyết phục được lãnh sự là tại sao các bạn hoàn thành chương trình đại học ở Việt Nam rồi các bạn không làm việc ở Việt Nam và các bạn lại chọn đi học tiếp một ngành khác ở Mỹ. Thì nếu mà các bạn chứng minh được việc đó thì nó là một cái vấn đề ok thôi. Và với cái quan điểm riêng mình thì các bạn học lúc nào cũng không trễ, nhưng cái ý mà mình muốn nhấn mạnh ở đây là cái khó khăn về mặt xin visa thôi. Đúng rồi, cô cũng hoàn toàn đồng ý với cái quan điểm đấy. Học không bao giờ là trễ hết cả, mà học bất cứ cái gì cũng không bao giờ là trễ hết cả, đúng không nào? Ví dụ như bây giờ mà cô bắt đầu học tiếng Nhật với Giang thì chắc là cũng không trễ đâu. Không trễ. Không bao giờ trễ đâu. Thì cái này cô cũng muốn chia sẻ một chút quan điểm cá nhân của cô nữa. Thì dĩ nhiên cái gì nó sẽ có mặt lợi với các mặt hại. Thực chất đi từ quá sớm, cô là một người đi từ quá sớm như là trong ví dụ của em. Thì cái việc mà mình hòa nhập được ngôn ngữ này, lúc mà trước khi cô sang thì như cô cũng nói là tiếng Anh cô chỉ tầm trung thôi, chả biết gì nhiều hết cả. Thì mình hòa nhập hơn về cái mặt ngôn ngữ, mình có thể hiểu được những gì người ta nói và mình có thể bắt nhịp được tốt hơn, có thể là như vậy. Và cả cái việc về hiểu về văn hóa nữa, gần như là mình sẽ chuyển giao từ một đứa trẻ thành người lớn trong cái giai đoạn đấy, và mình hiểu được rất rõ văn hóa của người ta. Cái bước này thì sẽ tốt hơn cho cái việc hòa nhập. Tuy nhiên như là vừa nãy cô có nói, có vẻ như cô hơi tiêu cực hơn Giang thì phải. Là có những cái nói chung là về tinh thần đó rất là khó ổn định. Ví dụ như bây giờ Giang lớn rồi, Giang hơn 20 rồi, đi sang bên đó thì cái tinh thần của mình nó sẽ vững hơn rất là nhiều. Chứ ngày xưa lúc mà cô mới sang, cô ngồi khóc thút tha thút thít mấy tháng liền. Và các bạn cũng vậy luôn nha. Các bạn cũng vậy. Tức nghĩa là nếu hỏi các bạn mà tầm bằng tuổi mình á, là cứ 1-2 tháng đầu các bạn cứ ngồi khóc thút tha thút thít một mình ở trong phòng. Thì cái vấn đề về tinh thần nó cũng khá là quan trọng. Thì làm thế nào để mình biết được những cái mà mình muốn, thì rõ ràng mình nên đặt nó lên bàn cân và mình nên tìm hiểu nhiều hơn. Với theo cái quan điểm của em, khi mà những cái bạn mà đối diện sớm với những cái khó khăn đó thì các bạn sẽ trưởng thành hơn rất là nhiều. Đặc biệt như cô Lina ở đây. Chắc là cô Lina cũng già rồi. Mọi người cũng nhìn cô Lina rất già rồi, chắc vậy. Theo đối với quan điểm của em là khi mà mình đối diện sớm với nó thì em nghĩ nó lại là một cái theo quan điểm của em nó lại là một cái cơ hội, chứ không hẳn là nó chỉ riêng về mặt khó khăn không. Chắc chắn rồi, chắc chắn là nó có rất nhiều cơ hội. Và tuy nhiên mình sẽ bị đẩy mình lớn sớm. Đấy là chuyện dĩ nhiên rồi, không thể nào đấy được. Nhưng mà có một cái quan điểm như này mà cô nghe rất nhiều ở bên Anh, tức nghĩa là nếu mà mình có rất nhiều năm để mà mình làm người lớn, nhưng mà mình chỉ có một khoảng thời gian nhất định để mà mình có được tuổi thơ thôi. Thế nên là nếu mà định nghĩa tuổi thơ là 18 tuổi mà đi từ năm 15, 16 như cô và một số bạn, thì cô thấy nó cũng có một cái phần gì nó không đáng cho lắm. Đấy là sự thật. Thì em thấy đối với quan điểm của mỗi người thì cái tuổi thơ hay là gọi là cái thanh xuân đi nó sẽ khác nhau. Chắc chắn rồi. Cái thanh xuân đúng không? Tức nghĩa là bây giờ Giang là 12 mấy, không biết Giang có quan điểm như vậy không? Chứ như cô là như thế này. Cô thấy cái tuổi thanh xuân, ví dụ 20 ấy, là cô nghĩ là chắc 20 đến tầm gần 30 á là đã là thanh xuân rồi. Nhưng mà bây giờ già dần rồi á thì cô mới thôi không sao đâu, 30, 40 vẫn là thanh xuân chán. Vẫn có thể thoải mái được chán. Đó. Thì đúng, chính xác là cái quan điểm của mình, không những quan điểm mỗi người mỗi khác mà quan điểm của từng thời gian và từng những cái mà nó ảnh hưởng đến mình nó sẽ khác nữa, đúng không nào? Thì theo những quan điểm của em thôi thì nếu mà mình cố gắng cho cái mục tiêu hiện tại của mình thì em nghĩ là mình sẽ có được một cái tương lai ít cần cố gắng hơn. Nó là giống như là một cái động lực em cố gắng ở thời điểm hiện tại. Hay quá ha, hay quá ha. Vậy tức nghĩa là Giang sẽ là một trong số những người mà kiểu
có cái xu hướng khoảng tầm từ 10 năm đổ lại đây, không những ở Việt Nam mà có thấy ở nước ngoài rất là nhiều, những nước như là Úc, Mỹ, Anh, thì người ta bắt đầu có cái xu hướng là người ta kiếm được khoảng tầm à, một cái khoản à, saving, một cái khoản tiết kiệm nhất định, đúng không? Ví dụ một số người ta đặt ra như kiểu 1 triệu đô hay là 2 triệu đô gì đó ở bên nước ngoài, thế xong sau đó thì người ta sẽ về hưu lúc trước 40 tuổi, đúng không? Thì có phải Giang là sẽ là người suy nghĩ theo cái quan điểm đấy không? Em sẽ không hẳn là nghiêng về cái hướng là về hưu sớm. Ok. Em chỉ là cố gắng ở thời điểm hiện tại để sau này có được một cái cuộc sống nó ít cần cố gắng hơn thôi. Ok. Nó sẽ một phần nào đó mình có thời gian, mình có khả năng, mình có điều kiện để mình cảm nhận và tận hưởng cái cuộc sống này hơn thôi. Yeah. Cái tư duy đấy rất hay nha các bạn. Lina thì nghĩ là mình sẽ dạy cho đến khi nào mà già cằn cỗi thì thôi, nên là cũng chưa có suy nghĩ theo kiểu đó, nhưng mà rất là hay, tức nghĩa là mình sẽ có thể tận hưởng được, đúng không? Yeah. Ok. Bây giờ mình sẽ đi đến phần cuối của video ngày hôm nay. Thì vừa nãy cô chưa có giới thiệu trước với các bạn. Phần cuối này thì cô sẽ đọc một vài câu hỏi IELTS Part 3 cho Giang. Ok. Yeah. Bất ngờ cho các bạn và bất ngờ cho em luôn. Bất ngờ mọi người. Không nghĩ là hôm nay mình sẽ thi IELTS ở trong chính cái căn phòng này. Tự dưng hồi hộp ngang đúng không? Rén ngang mọi người. Ok. Thì bây giờ cô sẽ hỏi em một vài câu IELTS phần 3. Alright. Và em cứ trả lời theo như những gì mà em thấy tự tin thôi ha. Yeah. Okay. Right. So are you ready? Yeah, I'm ready. Right. Let's go. Do you think children sometimes have to make important decisions? Yeah, in my opinion, yeah, children nowadays they have to make crucial decisions every day. It's like for secondary school children, they have to decide which high school will they apply to, and which with high school student, yeah, of course they have to decide which major or which university they will apply for. And I think the major in university will affect their future life a lot. So that is, really, really important decision that children have to make. Yeah, very early on as Yeah. well. Right. So, what important decisions do young adults need to make after graduation? Yeah, from my perspective, after university graduation, they will have two ways. Yeah. The first, after graduation, they will have to decide which company or which position they will apply for. First job is really, is in my opinion, it will affect your life a lot. And the second way, they will have to decide or they will continue to apply for a job or will continue their for a master degree or yeah just just like me, like study for a second bachelor's. Yeah. And that is all really hard decisions they will have to make in their life. Definitely. I made that decisions before as well. And I think I changed my mind multiple times. Yeah, it's a common problem nowadays for millennials and Gen Z, right? Yeah, Gen Z. Yeah. So who can children speak to for help, to seek help when making a decision? Oh, that's a great question. I think, I think the people children can ask first will be their parents. I think because their parents will be, the people, raise you from since you are a baby, an infant to your graduation or something. So I think they will understand. Yeah, you which character they will understand your characteristic, your ability, or your potential ability. So yeah, I think they will give you the right decision. That is which decision is the best for your future life. I think. Yeah, or maybe I think they can ask their teachers. Some teachers, you can share with them a lot, share with them your hobbies, your feelings. So somehow they will understand and will give you the best advice for
your future job, or some topics that you can share. Yeah, that's nice. You shared with me Yeah, a like lot me and when Miss Lena, I share with Miss Lena a lot, like their hobbies or some feelings, okay, right. some secret. Yeah, that's keep it secret. All right. So, guys, that's pretty much it for our conversation today. Vậy là hôm nay cô và Giang đã có một buổi trò chuyện khá là thú vị đúng không? Với gọi là mặc dù là mình đang ở trong nhà nhưng mà nắng rất là ấm truyền vào trong đến tận đây luôn. Cảm giác như đây là một buổi thành một buổi podcast. Hình như đây là một cái podcast thì phải đúng không? Anyway, rất là cảm ơn Giang hôm nay đã đến và chia sẻ cho cô và các bạn biết được là cái tinh thần của mình chuẩn bị như thế nào cho việc đi du học và cái trải nghiệm cái quá trình học tập tiếng Anh của mình. Thì thứ nhất là cô rất là tự hào và cô cũng rất là cảm ơn Giang đến đây hôm nay. Thì em có gì lời cuối chia sẻ với mọi người? Thì cũng cảm ơn cô Lina rất là nhiều để cho mình cái cơ hội để có thể chia sẻ một số cái một số cái kinh nghiệm cũng như là một số cái quan điểm của mình trong cái buổi ngày hôm nay. Thì nếu mà bạn nào có ý định muốn đi du học thì một lần nữa thì các bạn cứ mạnh dạn apply đi, thì chắc chắn mình sẽ gặp những cái khó khăn và biết đâu những lúc đó mình có thể chia sẻ với nhau những cái khó khăn đó. Và chắc trong tương lai trên kênh English with Lina của cô Lina chắc cũng sẽ có những cái video như thế này, đúng không cô Lina? Cô sẽ cố gắng đăng nhiều hơn và đăng đều hơn cho các bạn. Và ngoài ra chắc cũng sẽ có rất là nhiều những cái chủ đề, những cái topic về những cái hướng dẫn về việc học tiếng Anh chẳng hạn. Và chia sẻ của mọi người nữa. Thì mong là một ngày nào đó sẽ có cơ hội một lần nữa xuất hiện trên kênh của cô Lina. Nếu mà Giang muốn mà mọi người ới ở dưới phần comment thì nhà cô sẽ hú Giang để mình làm một cái video khác. Cảm ơn mọi người đã theo dõi tới giờ phút này. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Thank you very much, and we're looking forward to seeing you in my next video. Please click the subscribe button and the like button as well. And bye for now. Bye bye. Bye.